Triệu Lệ Dĩnh Lâm Canh Tân tiếp tục lộ hin sống chung, có đúng không? Đúng dịp Tết Trung Thu, cộng đồng mạng lẫn người hâm mộ được fan dần dần trước thông tin Triệu Lệ Dĩnh Lâm Canh Tân công khai cuộc sống chung một nhà, sau thời gian vướng tin đồn hẹn hò. Lần đầu hợp tác đóng chính của mỹ nhân họ Triệu và nam tài tử họ Lâm là trong bộ phim Sở Kiều, chuyện lên sóng cách đây gần 7 năm. Nhờ diễn xuất tốt cùng sự phối hợp ăn ý cả hai đã tạo nên tiếng vang lớn và từ đó trở thành bạn bè thân thiết của nhau. Khoảng 1 năm trước, cặp đôi xác nhận tái hợp ở dự án Giữ Phượng Hành đã khiến người hâm mộ đứng ngồi không yên. Trong quá trình ghi hình, Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân liên tục được đồn đoán là đang hẹn hò thật ngoài đời vì quá tình tứ trên phim trường. Mới đây, ekip Giữ Phượng Hành đã tung ra hình ảnh phúc lợi trung thu của phim thu hút sự quan tâm của đông đảo người hâm mộ. Bức ảnh này cũng chính là một trong những phân cảnh trong phim. Khi ấy Bích Thương Vương Thẩm Ly, Triệu Lệ Dĩnh diện trang phục đỏ, tay phe phẩy quạt với dáng ngồi cực kỳ bá đạo. Trái ngược với Thẩm Ly, Hành Vân, Lâm Canh Tân lại đang ung dung, điềm đạm ngồi bàn bên cạnh. Khung cảnh cả hai yên bình cạnh nhau khiến dân tình không khỏi thích thú. Thậm chí, nhiều fan couple còn ví von rằng Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân giống như cặp tình nhân đang hẹn hò dịp Trung Thu vậy. Bên cạnh đó, các mọt phim cũng mạnh dạn suy đoán có vẻ như đây là khoảnh khắc bình yên sau khi Thẩm Ly trốn khỏi ma giới và được Hành Vân mang về chăm sóc. Trong phim khoảng thời gian này cũng chính là lúc ấm áp, ngọt ngào nhất của cặp đôi. Dù rằng, hình của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân trong bức ảnh được đoàn phim tung ra có đơn giản nhưng vẫn được dân chúng khen ngợi hết lời. Đặc biệt, khán giả cũng đang cực kỳ mong chờ Giữ Phượng Hành sẽ thuận lợi lên sóng trong thời gian tới. Một sự thật không thể chối cãi, kể từ khi khai máy, Giữ Phượng Hành đã luôn nằm trong top phim được công chúng trông chờ công chiếu nhất. Đây cũng là dự án đánh dấu màn tái xuất cổ trang tiên hiệp của Triệu Lệ Dĩnh sau 2 bộ phim hiện đại là Hạnh Phúc Đến Vạn Gia và Gió Thổi Bán Hả. Được biết, chính mỹ nhân họ Triệu là người đã đề cử Lâm Canh Tân vào vai nam chính trong Giữ Phượng Hành. Điều này cho thấy mối quan hệ của cả hai vẫn rất thân thiết kể từ sau thành công ở Sở Kiều, chuyện. Chính vì lẽ đó mà người hâm mộ vẫn không bỏ ý định đẩy thuyền đôi trai tài gái sắc này. Tại diễn biến khác, động thái của Lâm Canh Tân khiến khán giả không khỏi suy ngẫm. Theo đó, sau dự án không mấy thành công, Xin Gọi Tôi Là Tổng Giám, kết hợp với Đàm Tùng Vận, nam tài tử quyết tâm phục thù, khi tham gia ghi hình cho loạt phim được đầu tư, khủng. Mới đây, trên trang cá nhân của mình, tin đồn của Triệu Lệ Dĩnh đã tiết lộ địa điểm mà bản thân sẽ lưu trú vào dịp nghỉ lễ. Đồng thời, nam diễn viên cũng bất ngờ đưa ra lời cảnh báo đến người hâm mộ về một thói quen có hại cho sức khỏe. Cụ thể, Lâm Canh Tân viết, sắp sang tháng 10 rồi, rất đáng mong chờ. Kỳ nghỉ lần này của tôi lại ở đoàn làm phim rồi, mọi thứ chắc cũng ổn thôi. Chính những chia sẻ này của nam tài tử đã khiến dân tình được fan động não. Bởi lẽ, dự án Giữ Phượng Hành, anh chàng tái hợp cùng Triệu Lệ Dĩnh đã đóng máy từ lâu. Vậy nên nhiều khả năng là Lâm Canh Tân đang ghi hình cho bộ Câu Chuyện Hoa Hồng, một tựa phim đại nữ chủ chế tác lớn, đóng cặp với thần tiên tỷ tỷ Lưu Diệc Phi. Còn nếu không phải phim này, phải chăng nam diễn viên đã âm thầm nhận phim mới mà không tiết lộ với fan? Lúc này người hâm mộ của Lâm Canh Tân bất chợt nhớ lại, từng có tin đồn anh chàng sẽ thế vai Ngô Diệc Phàm, nên duyên với Dương Tử ở Thanh Châm Hành. Nhưng đến nay phía tin đồn của Triệu Lệ Dĩnh cũng chưa từng lên tiếng xác nhận thông tin này. Do đó, đoàn làm phim mà tài tử họ Lâm nhắc tới vẫn là một ẩn số, dân tình vẫn chưa thể đoán ra là dự án nào. Mặt khác, ngoài việc chia sẻ về công việc, bài đăng của nam diễn viên còn gửi lời cảm ơn đến người hâm mộ vì đã gửi quà Trung Thu đến cho mình. Đồng thời, anh chàng cũng hài hước cảnh báo mọi người hãy ăn bánh Trung Thu với liều lượng vừa phải, để không bị nóng trong người.
Chia sẻ này của nam thần sinh năm 1988 khiến cư dân mạng không khỏi bật cười, nhưng cũng không quên gửi nhiều lời chúc tốt đẹp đến anh và ekip. Lâm Canh Tân dành thời gian để tập luyện thể thao khi không có lịch quay. Trong thời gian tới, Lâm Canh Tân sẽ ra mắt Giữ Phượng Hành, đóng cùng Triệu Lệ Dĩnh. Phim đã tung một số ấn phẩm tuyên truyền, chờ ngày lên sóng. Dự án này được đánh giá là rất quan trọng trong sự nghiệp của cặp đôi, đánh dấu màn tái hợp của họ sau Sở Kiều chuyện. Trong buổi phỏng vấn với truyền thông gần đây, Triệu Lệ Dĩnh có chia sẻ một câu chuyện vui liên quan đến cảnh hôn cùng bạn diễn Lâm Canh Tân. Trong tác phẩm Sở Kiều chuyện, mùa hè năm 2017, màn ảnh Hoa ngữ trao đảo trước sự đổ bộ của tác phẩm truyền hình Đầu voi đuôi chuột, Sở Kiều chuyện. Không chỉ có vậy, Triệu Lệ Dĩnh Lâm Canh Tân cũng là một trong những cặp đôi màn ảnh được yêu thích vào thời điểm ấy. Mới đây, Triệu Lệ Dĩnh đã chia sẻ một câu chuyện dở khóc dở cười liên quan đến cảnh hôn mà cô đóng cùng Lâm Canh Tân trong quá trình thực hiện Sở Kiều chuyện. Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh cùng hợp tác trong bộ phim Sở Kiều chuyện. Trong suốt 67 tập phim, Lâm Canh Tân cùng Triệu Lệ Dĩnh có một vài cảnh hôn. Trong đó, phải kể đến màn khóa môi, được khán giả nhận xét là thiếu cảm xúc. Khi ấy, vì muốn giữ Sở Kiều, Triệu Lệ Dĩnh lại bên mình, Vũ Văn Nguyệt, Lâm Canh Tân đã kéo tay nàng lại và đặt lên môi nàng một nụ hôn. Lúc này, Lâm Canh Tân cùng Triệu Lệ Dĩnh mặt kề mặt, nam chính của chúng ta mắt nhắm nghiền, tai đỏ lựng, còn Triệu Lệ Dĩnh lại thể hiện vẻ mặt bình tĩnh có hơi chút vô cảm. Cảnh hôn khiến Triệu Lệ Dĩnh chưa hài lòng, nhưng khi muốn quay lại thì lực bất tòng tâm bởi nam chính đã chạy trốn. Sau khi hoàn thành xong, Triệu Lệ Dĩnh có ngồi xem lại cảnh quay vừa thực hiện và cảm thấy chưa hài lòng. Chính vì thế, cô muốn tìm Lâm Canh Tân để bàn bạc chuyện quay lại phân đoạn này. Triệu Lệ Dĩnh vui vẻ kể, tôi hỏi mọi người cậu ấy, Lâm Canh Tân, đâu rồi? Nhân viên đoàn làm phim bảo, cậu ấy đã chạy thẳng một mạch về xe riêng mất rồi. Ngoài đời, Lâm Canh Tân rất dễ ngượng ngùng. Nói về nhân vật Vũ Văn Nguyệt của Lâm Canh Tân, Triệu Lệ Dĩnh cho biết cô thấy nhân vật này là một người đàn ông rất có trách nhiệm. Mặc dù trong lòng chàng luôn dành cho Sở Kiều một tình cảm đặc biệt, thế nhưng lại đành tỏ ra ngoài mặt như không có gì. Khi phải đối diện với lý tưởng và tình yêu, Vũ Văn Nguyệt cuối cùng cũng phải đưa ra lựa chọn cho riêng mình. Bên cạnh đó, Triệu Lệ Dĩnh còn hài hước chia sẻ về tiêu chuẩn lựa chọn bạn đời của mình. Anh ấy phải là típ người có ý thức trách nhiệm, đặc biệt là phải cao trên 1m80 và đẹp trai. Thời gian qua, có không ít tin đồn liên quan đến dự án truyền hình Sở Kiều chuyện 2. Sau cái kết không rõ ràng và cụt ngủn của Sở Kiều chuyện, khán giả cùng người hâm mộ vẫn hy vọng rằng Sở Kiều và Vũ Văn Nguyệt sẽ được hạnh phúc trọn vẹn như trong nguyên tác. Vai công chúa Nguyên Thuần sẽ không còn do Lý Thấm thể hiện trong Sở Kiều chuyện 2. Một số nguồn tin cho biết, nhiều khả năng Triệu Lệ Dĩnh, Lâm Canh Tân cùng Đậu Kiêu sẽ quay trở lại với phần 2. Tuy nhiên vai công chúa Nguyên Thuần sẽ được giao cho Angela Baby thay vì Lý Thấm do nữ diễn viên không sắp xếp được lịch trình. Đối diện với thông tin này, đa phần cư dân mạng đều cảm thấy hoang mang. Còn phía nhà sản xuất cùng Đài Hồ Nam vẫn chưa lên tiếng về việc thực hiện Sở Kiều chuyện 2. Sở Kiều chuyện là bộ phim truyền hình được chuyển thể từ tiểu thuyết của tác giả Tiêu Tương, Đông Nhi. Nội dung tác phẩm xoay quanh cô gái có thân phận bí ẩn Sở Kiều cùng mối quan hệ giữa nàng cùng hai chàng trai là Vũ Văn Nguyệt và Yên Tuân. Sở Kiều chuyện được phát sóng vào ngày 5 tháng 6 năm 2017 và được khán giả Trung Quốc cùng Việt Nam vô cùng yêu thích, mặc cho nội dung còn nhiều tranh cãi.